Khi mùa đông khắc nghiệt len lỏi vào từng doanh trại quân đội Nga-Ukraine, xung đột vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc. Lực lượng Ukraine tấn công sở chỉ huy Nga, hệ thống radar phản pháo Jupak. Trong khi đó, Ukraine cảnh báo Nga triển khai chiến thuật ở Thế chiến thứ hai trong đợt tấn công mới. Giữ đúng cam kết, Anh chuyển giao lô hàng tên lửa Brimstone tiếp theo cho Ukraine. Ở diễn biến khác, Hải quân Nga Trung sắp tập trận bao gồm hoạt động phóng tên lửa ở biển Hoa Đông. Nhóm tấn công tàu sân bay Trung Quốc phô trương lực lượng ở Tây Thái Bình Dương. Ngoại trưởng Úc lên kế hoạch đến thăm Trung Quốc. Hàn Quốc ra mắt tên lửa chiến đấu THAAD Sniper. Một số khu vực khác cũng chứng kiến nhiều sự kiện đáng quan tâm. NATO thông báo tổ chức tập trận quân sự chiến thuật ở Kosovo. Các nhóm dân tộc chủ nghĩa người Serbi biểu tình ở biên giới với Kosovo. Hải quân Sri Lanka giải cứu hơn 100 người tị nạn Rohingya trôi dạt trên biển. Thông tin đáng vui mừng, nhóm hoạt động môi trường Libya triển khai chiến dịch phủ xanh chống biến đổi khí hậu. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu chương trình là một số diễn biến về xung đột đỏ lửa ở Đông Âu. Thưa quý vị, hãng tin Ukrinform ngày 19 tháng 12 đưa tin các đơn vị tên lửa và pháo binh Ukraine hồi cuối tuần đã tấn công một sở chỉ huy của quân đội Nga, 2 kho đạn dược và hệ thống radar phản pháo Jupak. Thông tin được Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết trong một bài đăng trên Facebook. Cụ thể, thông báo nói rằng trong 24 giờ qua, các đơn vị của lực lượng phòng vệ đã đẩy lùi các cuộc tấn công của Nga đóng bên ngoài các khu dân cư tại tỉnh Luhansk và một số khu vực thuộc vùng Donetsk. Trong 24 giờ qua, quân Nga đã thực hiện 4 cuộc tấn công tên lửa và 7 cuộc không kích sử dụng UAV Shahed-136. Moscow cũng tiến hành tập kích sử dụng nhiều hệ thống pháo phản lực, khiến nhiều khu định cư, cơ sở hạ tầng dân sự và thường dân bị ảnh hưởng. Để đáp trả, các đơn vị tên lửa và pháo binh Ukraine hôm 18 tháng 12 đã tấn công và phá hủy một sở chỉ huy, một khu vực tập trung binh lực, 2 kho đạn cùng một radar phản pháo Jupak của đối phương. Theo thông báo của Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine, hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận về thông báo trên. Đài RT ngày 18 tháng 12 dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga cho rằng cơ sở hạ tầng dân sự ở Ukraine bị tàn phá là do chính Kiev tự gây ra. Moscow cho biết nếu có ai phải chịu trách nhiệm cho sự phá hoại thì đó chính là các đơn vị phòng không của Ukraine đã hành động thiếu chuyên nghiệp. Trong khi đó có nhiều lo ngại về những bước ngoặt khó lường ở chiến trường Ukraine, New York Times ngày 18 tháng 12 dẫn lời quan chức Ukraine nhận định nước này đang đối mặt với nguy cơ Nga leo thang căng thẳng vào mùa đông khi Moscow cố gắng xoay chuyển tình hình hiện tại. Đáng chú ý là Moscow có thể tung chiêu mà Liên Xô đã từng triển khai trong Thế chiến thứ hai. Cố vấn của Tổng thống Ukraine ông Mikhailo Podolyak cho biết quân đội Nga hiện đang lên kế hoạch cho các cuộc tấn công bộ binh hàng loạt giống như chiến thuật mà Liên Xô từng triển khai trong Thế chiến thứ hai. Bình luận của vị quan chức được đưa ra trong bối cảnh các lãnh đạo quân sự và chính trị hàng đầu của Ukraine đã cảnh báo gần đây rằng Nga đang tập trung quân đội và vũ khí để tiến hành một cuộc tấn công mới vào mùa xuân, rất có thể nhằm nỗ lực kiểm soát thủ đô Kiev một lần nữa. Theo vị cố vấn, Nga đang huấn luyện binh sĩ có thể được triển khai trong cuộc tấn công bộ binh. Ông Podolyak nêu rõ đó là một trong những mối đe dọa mà Ukraine phải đối mặt trong những tháng mùa đông, đặc biệt giữa lúc chưa có dấu hiệu cho thấy Tổng thống Vladimir Putin muốn chấm dứt xung đột. Giới chức Ukraine cho biết họ đánh giá các mục tiêu của Nga dựa trên những phát hiện của quân đội và các cơ quan tình báo nước ngoài, cũng như tham vấn với các đồng minh. Trong bình luận của mình, cố vấn của Tổng thống Ukraine nhấn mạnh nước này đang xem xét nguy cơ Nga tiến hành một cuộc tấn công mới và các đồng minh cũng nên hiểu điều này. Ông gợi ý các nước phương Tây nên cân nhắc các mối đe dọa khi lên kế hoạch chuyển giao vũ khí cho Ukraine trong tương lai. Trong khi đó, chỉ huy quân sự tối cao của Ukraine tướng Valery Zaluzhny cho biết trong một cuộc phỏng vấn với tờ Economist rằng Ukraine đang huấn luyện và trang bị cho lực lượng dự bị để chuẩn bị đối phó với cuộc tấn công mới của Nga có thể diễn ra trong 3 tháng đầu năm mới. Ông nói Nga đang chuẩn bị khoảng 200.000 quân mới. Tôi tin rằng họ sẽ có một cuộc tấn công khác nhắm vào Kiev. Theo New York Times, những nhận định trên dường như là một phần trong nỗ lực cảnh báo tâm lý tự mãn của phương Tây khi cho rằng quân đội Nga đang gặp khó khăn trên chiến trường. Trong khi đó, Ukraine không khỏi lo ngại khi Nga vừa qua thông báo sắp tiến hành tập trận chiến thuật với Belarus. Cụ thể, Interfax hôm 19 tháng 12 dẫn thông báo từ Bộ Quốc phòng Nga. Các chỉ huy sẽ đánh giá về khả năng tấn công và mức độ sẵn sàng chiến đấu của các đơn vị sau khi họ hoàn thành các nội dung tập trận tiểu đoàn chiến thuật. Hiện chưa rõ cuộc tập trận diễn ra vào ngày nào và ở địa điểm nào của Belarus.
Trước đó, Bộ Quốc phòng ở Minsk vào tháng 10 cho biết là khoảng 9.000 binh sĩ Nga đã tới nước láng giềng Belarus để tuần tra biên giới. Suốt nhiều tháng, giới chức ở Kiev cảnh báo Belarus có thể cùng Nga mở một mũi tiến công mới từ biên giới phía Bắc đánh xuống Ukraine. Belarus là một trong những đồng minh thân cận nhất với Nga và Tổng thống Lukashenko bị cáo buộc đã cho phép quân Nga băng qua lãnh thổ của đất nước ông để tấn công Ukraine trong giai đoạn đầu xung đột. Dù vậy, ông Lukashenko nhiều lần khẳng định sẽ không gửi quân tới Ukraine. Theo Reuters, các chuyên gia quân sự phương Tây cho rằng, xét về sức mạnh và kinh nghiệm, quân đội của Belarus khó tạo nên sự khác biệt ở Ukraine. Tuy nhiên, nếu họ tham chiến, phía Kiev sẽ bị phân tâm ở phía Bắc, tạo điều kiện cho Nga tiến công mạnh ở miền Đông và miền Nam. Liên quan đến năng lực quân sự của Nga, đài Sky News của Anh ngày 18 tháng 12 cho biết là Moscow đã bác bỏ kế hoạch tăng thời gian nghĩa vụ quân sự bắt buộc từ 6 tháng lên 1 năm ở Nga. Cụ thể thế nào? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Trước đó, Trung tá Nga Mikhail Fotin đã đưa ra thông báo về kế hoạch, nhưng đoạn ghi hình thông báo này sau đó đã bị xóa. Theo ông, lệnh tăng thời gian nghĩa vụ quân sự sẽ có hiệu lực vào năm 2023. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Nga ngày 18 tháng 12 khẳng định hiện không xem xét bất kỳ thay đổi nào đối với luật của Liên bang Nga liên quan đến thời hạn thực hiện nghĩa vụ quân sự bắt buộc. Trong khi đó, theo CNN ngày 18 tháng 12, Moscow đã bắt đầu chiến dịch mới nhằm khuyến khích người Nga gia nhập lực lượng vũ trang và chiến đấu ở Ukraine. Truyền thông Mỹ tuyên bố về nỗ lực thu hút thêm nhiều lính tình nguyện ra mặt trận. Nga đã đăng tải các video tuyên truyền trên mạng xã hội trong vài ngày qua, tìm cách kêu gọi đàn ông Nga tham gia chiến dịch quân sự ở nước láng giềng. Tuy nhiên, hồi đầu tháng 12, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã bác bỏ tin đồn về việc Nga huy động thêm lực lượng dự bị để chiến đấu trong cuộc xung đột ở Ukraine. Ông kêu gọi công chúng chỉ tiếp nhận thông tin từ các tuyên bố chính thức của Tổng thống Nga và Bộ Quốc phòng Nga. Thông tin liên quan đến sự hỗ trợ cho Ukraine từ các quốc gia châu Âu, hôm 18 tháng 12, Bộ Quốc phòng Anh thông báo một lô hàng tên lửa dẫn đường vừa được gửi tới Ukraine. Trích thông tin đăng trên Twitter của Bộ Quốc phòng Anh, hãng tin Eurasian Times ngày 18 tháng 12 cho hay quốc gia này đã gửi Brimstone 2, một loại tên lửa dẫn đường chính xác cao cho lực lượng vũ trang Ukraine. Dòng tweet được đăng kèm với một video cho thấy quá trình vận chuyển lô hàng tên lửa. Mặc dù Bộ Quốc phòng Anh không tiết lộ số lượng được chuyển giao lần này, nhưng các quan chức cho biết số vũ khí nói trên sẽ góp phần quan trọng giúp ngăn chặn bước tiến của Nga. Được biết, lần đầu tiên Anh cung cấp tên lửa Brimstone cho Ukraine vào khoảng 7 tháng trước. Sau đó, quốc gia này cam kết sẽ sớm hỗ trợ cho Ukraine thêm khoảng 1.000 tên lửa đất đối không. Việc chuyển giao sẽ bao gồm cả tên lửa và các bệ phóng có khả năng tiêu diệt những mục tiêu trên không như máy bay không người lái và tên lửa hành trình. Trong một cuộc phỏng vấn với hãng tin Sky News, cựu Tổng tham mưu trưởng Vương quốc Anh, ông Richard Darnat, từng cảnh báo khả năng phòng thủ quốc gia đang bị thu hẹp do hỗ trợ Ukraine. Trong khi đó, tham mưu trưởng Bộ Quốc phòng Anh Tony Radakin cho rằng chính phủ sẽ phải mất nhiều năm để bổ sung kho vũ khí trở về mức trước khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự ở Ukraine. Ở diễn biến cùng ngày 18 tháng 12, theo một tuyên bố của Văn phòng Thủ tướng Anh Rishi Sunak, Vương quốc Anh sẽ cung cấp cho Ukraine hàng trăm nghìn đạn pháo vào năm 2023. TASS đưa tin, thông báo của Văn phòng Thủ tướng Anh cho biết đã ký hợp đồng trị giá 250 triệu bảng Anh để đảm bảo cung cấp đạn pháo không gián đoạn cho Ukraine trong năm tới. Trong suốt năm 2022, giới chức Anh khẳng định đã gửi cho Ukraine hơn 100.000 đạn pháo. Thông báo được đưa ra ngay trước khi bắt đầu hội nghị thượng đỉnh Riga của lực lượng viễn chinh Anh vào thứ Hai. Văn phòng ông Rishi Sunak cho biết, Thủ tướng dự kiến sẽ thúc giục các nước đồng minh tăng cường viện trợ cho Ukraine trong năm tới, hoặc ít nhất giữ nguyên mức viện trợ như năm 2022. Tổng thống Ukraine Zelensky cũng sẽ tham gia thượng đỉnh bằng hình thức trực tuyến. Lực lượng viễn chinh chung JEF do Anh dẫn dắt được thành lập năm 2014 và không phải là quân chính quy. Liên minh bao gồm Đan Mạch, Iceland, Latvia, Litva, Hà Lan, Na Uy, Phần Lan, Thụy Điển và Estonia. Các nước thường xuyên tổ chức các cuộc tập trận chung. Vừa qua, Liên minh châu Âu EU thông báo về một sứ mệnh quân sự lớn nhất từ trước đến nay nhằm đào tạo các binh sĩ Ukraine. Tuy nhiên, không phải thành viên EU nào cũng đồng tình với đề xuất này. Các nhà lập pháp Croatia không ủng hộ đề xuất huấn luyện binh sĩ Ukraine theo chương trình của EU. Theo đài RT, các nghị sĩ đối lập phản đối động thái này, cho rằng nó sẽ khiến quốc gia Ban Căng trở thành mục tiêu của Nga. Trong cuộc bỏ phiếu ngày 16 tháng 12, 97 nghị sĩ Croatia đã ủng hộ đề xuất trên. Ít hơn 2/3 yêu cầu cần thiết trong Quốc hội có 151 ghế để thông qua. Chương trình mà EU coi là sứ mệnh quân sự lớn nhất từ trước đến nay dự kiến sẽ đào tạo kỹ năng cho 15.000 quân nhân Ukraine trên lãnh thổ
của khoảng 20 nước thành viên, sứ mệnh sẽ tiêu tốn khoảng 100 triệu euro. Hồi đầu tháng 12, cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại EU, ông Josep Borrell cho biết 1.100 binh sĩ Kiev đã bắt đầu huấn luyện tại các doanh trại khác nhau. Tuy nhiên, tại Croatia, vốn là nước thành viên của cả EU và NATO, sứ mệnh đã dẫn đến sự rạn nứt lớn trong giới lãnh đạo. Trong khi Tổng thống Zoran Milanovic đã nhiều lần phản đối cho rằng động thái sẽ kéo Croatia vào cuộc chiến, thì Thủ tướng Andrej Plenković lại ủng hộ đề xuất cáo buộc ông Milanovic có quan điểm thân Nga. Trước nhiều tranh cãi, chính phủ Croatia đã đưa vấn đề này ra bỏ phiếu tại Quốc hội. Bộ Quốc phòng Nga hôm 19 tháng 12 thông báo các tàu Nga đã lên đường tham gia cuộc tập trận hải quân chung giữa nước này với Trung Quốc, dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 12. Theo Bộ Quốc phòng Nga, cuộc tập trận diễn ra thường niên kể từ năm 2012, sẽ bao gồm hoạt động phóng tên lửa và pháo binh ở Biển Hoa Đông. Mục đích chính của cuộc tập trận là tăng cường hợp tác hải quân giữa Nga và Trung Quốc, đồng thời duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2, Moscow đã tìm cách củng cố quan hệ chính trị, an ninh và kinh tế với Bắc Kinh. Tổng thống Vladimir Putin cũng coi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình là đồng minh chủ chốt trong liên minh chống phương Tây, theo Reuters. Hai nước đã ký kết quan hệ đối tác chiến lược không giới hạn chỉ vài ngày trước khi Moscow tiến hành chiến dịch trên bộ lớn nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai. Dẫu vậy, Bắc Kinh đã bày tỏ lo ngại về các hành động của Nga ở Ukraine. Nga cho biết 4 tàu của nước này sẽ tham gia cuộc tập trận, bao gồm cả tàu tuần dương tên lửa Variat, trong khi phía Trung Quốc sẽ có 6 tàu chiến, cả hai bên cùng triển khai các máy bay và trực thăng. Cũng liên quan đến Trung Quốc, tờ South China Morning Post ngày 19 tháng 12 đưa tin tàu sân bay đầu tiên của Trung Quốc, Liên Ninh, đang dẫn đầu nhóm tàu tấn công mạnh mẽ tới Tây Thái Bình Dương, mục tiêu nhằm tham gia cuộc tập trận hải quân lớn vào cuối năm. Theo lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản, tàu Liêu Ninh được hộ tống bởi 3 tàu khu trục mạnh nhất nước này và 2 tàu khác. Đến sáng 16 tháng 12, các tàu đã đi từ Biển Hoa Đông qua eo biển Miyako và tiến vào Tây Thái Bình Dương. Các lực lượng Nhật Bản cho biết ngoài Liêu Ninh, nhóm tàu Trung Quốc còn bao gồm các tàu khu trục tên lửa dẫn đường tàng hình lớp An Sơn và Nhân Hải Type 055, tàu khu trục tên lửa dẫn đường Type 052D Thành Đô, tàu khu trục Tảo Trang Type 054A và Hô Luân Hồ, tàu hỗ trợ lớn nhất và tiên tiến nhất của Trung Quốc. Tokyo nói thêm họ cũng phát hiện 4 tàu hải quân khác của Trung Quốc trong vùng biển từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 12, trong đó có tàu Lhasa Type 055, Kafeng Type 052D, tàu trinh sát điện tử Kaiyonshin Type 815 và một tàu tiếp liệu tích hợp đi biển Type 903. Theo South China Morning Post, tàu khu trục Type 055 được coi là có sức mạnh thứ hai, chỉ sau tàu tàng hình lớp Jumwatch của Hải quân Mỹ. Trung Quốc có kế hoạch đưa vào biên chế lô tàu đầu tiên gồm 8 chiếc, đến nay 7 chiếc đã đi vào hoạt động. Trong đó chiếc mới nhất là Ansan Pahusi, gia nhập hạm đội biển Bắc của Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Bắc Trung Quốc hồi tháng 4. Ông Tống Trung Bình, một nhà phân tích quân sự Trung Quốc cho biết, một số tàu ngầm tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân cũng có khả năng hộ tống nhóm tấn công tàu sân bay này. Theo ông Tống, cuộc tập trận cho nhóm có khả năng giúp Hải quân Trung Quốc đưa ra các tiêu chuẩn cho các nhóm tác chiến tàu sân bay khác. Trước đó, cách tiếp cận tương tự đã được thực hiện với hàng không mẫu hạm của nước này là Sơn Đông và Phúc Kiến. Theo Zhu Chanming, nhà nghiên cứu của Tổ chức Tư vấn Công nghệ Khoa học và Quân sự Yuanmiang, có trụ sở tại Bắc Kinh, việc thêm 2 tàu tiếp tế đã khiến đây trở thành đội hình nhóm tấn công tàu sân bay mạnh nhất của Hải quân Trung Quốc. Chuyên gia còn gợi ý nhóm tàu Liêu Ninh sẽ tiến hành các cuộc diễn tập dài hơn trên biển ở trong năm nay và sang năm mới. Ở diễn biến khác, hãng tin Reuters cho biết là Ngoại trưởng Úc Penny Wong sẽ đến thăm Trung Quốc trong tuần này, ở một tín hiệu cho thấy sự cải thiện trong quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Thông báo hôm 19 tháng 12 của Thủ tướng Úc Anthony Albanese cho biết, Ngoại trưởng Penny Wong sẽ hội kiến người đồng cấp vương nghị tại Hội nghị đối thoại chiến lược và ngoại giao lần thứ 6. Sự kiện do Úc và Trung Quốc tổ chức trong ngày kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào thứ Tư tuần này. Theo Reuters, Thủ tướng Anthony Albanese khẳng định chính quyền Canberra mong muốn xây dựng mối quan hệ ổn định với Bắc Kinh. Mặc dù vậy, Úc vẫn phải cân nhắc các lĩnh vực hợp tác dựa trên lợi ích quốc gia. Được biết, đây là chuyến thăm đầu tiên của một Bộ trưởng Úc đến Trung Quốc từ năm 2019. Trong những năm gần đây, quan hệ ngoại giao giữa Úc và Trung Quốc có chuyển biến xấu khi Bắc Kinh áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với hàng xuất khẩu của Úc để đáp trả lại lời kêu gọi điều tra về nguồn gốc đại dịch COVID-19 từ phía chính quyền Canberra.
Vào tháng trước, cuộc gặp giữa Thủ tướng Úc Albanese và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bên lề hội nghị G20 báo hiệu sự cải thiện trong mối quan hệ hai nước. Mặc dù vậy, các biện pháp trừng phạt thương mại của Trung Quốc vẫn đang được áp dụng. Hiện tại Trung Quốc là khách hàng quan trọng nhất đối với hoạt động xuất khẩu quặng sắt của Úc. Trong khi đó, Bắc Kinh cần sự chấp thuận của chính quyền Canberra để tham gia Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương. Thưa quý vị, trong bối cảnh căng thẳng tại bán đảo Liên Triều chưa thể hạ nhiệt, Hàn Quốc cho biết là vừa hoàn thành dự án phát triển tên lửa loại không đối đất để trang bị cho trực thăng chiến đấu trong thời gian tới. Hãng tin Korea Herald hôm 19 tháng 12 cho hay tên lửa không đối đất của Hàn Quốc có tên gọi là Tank Sniper đã vượt qua cuộc khảo sát khả năng chiến đấu trong ngày 12 tháng 12. Đây là vũ khí được trang bị cho các loại trực thăng vũ trang hạng nhẹ, được sản xuất trong nước theo dự án kéo dài 7 năm, có trị giá 138 triệu đô la do Cơ quan Quản lý Chương trình Mua sắm Quốc phòng DAPA của Hàn Quốc thực hiện. Với công nghệ trí thông minh nhân tạo, loại tên lửa này có thể tự động phát hiện và tấn công mục tiêu sau khi được khai hỏa. Tuy vậy, tính năng bắn và cập nhật cũng cho phép người điều khiển thay đổi mục tiêu sau khi phóng. Được biết, DAPA đang cân nhắc nâng cấp loại tên lửa mới thành phiên bản đất đối đất để trang bị trên xe tăng chiến đấu, xe bọc thép và các phương tiện chiến đấu khác. Theo Korean Herald, đây là dự án được tiến hành song song với chiến lược phát triển trực thăng chiến đấu hạng nhẹ của Hàn Quốc. Thời gian gần đây, chính quyền Seoul đã phê duyệt một dự án sản xuất hàng loạt loại trực thăng này để thay thế phi đội trực thăng tấn công 500 AMD và AH-1S Cobra vốn đã trở nên lạc hậu. Cũng tại khu vực châu Á, liên quan đến cuộc thử nghiệm của Triều Tiên nhằm phát triển vệ tinh trinh sát, theo truyền thông nước này, Bình Nhưỡng đã xác nhận camera, thiết bị liên lạc của vệ tinh hoạt động bình thường, hãng tin Sputnik hôm 19 tháng 12 cho biết. Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên ngày 19 tháng 12 đưa tin, cuộc thử nghiệm của Triều Tiên hôm Chủ nhật đã xác nhận độ tin cậy của các camera và bộ phận truyền dữ liệu của vệ tinh do thám đang được Bình Nhưỡng phát triển. Thông tin được KCNA công bố một ngày sau khi quân đội Hàn Quốc và Nhật Bản báo cáo việc Triều Tiên phóng 2 tên lửa đạn đạo tầm trung về bờ biển phía đông. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Toshiro Ino thông báo Triều Tiên đã thử nghiệm 2 tên lửa đạn đạo vào sáng Chủ nhật 18 tháng 12. Cả hai đều bay được khoảng cách 500 km và đạt độ cao tối đa 550 km. Đến ngày 19 tháng 12, hãng thông tấn Hàn Quốc đưa tin các vụ phóng là một thử nghiệm quan trọng để phát triển một vệ tinh trinh sát và nhằm đánh giá khả năng chụp ảnh vệ tinh, truyền dữ liệu và kiểm soát mặt đất. Phát ngôn viên của Cơ quan Phát triển Hàng không Vũ trụ Quốc gia NADA đã gọi cuộc thử nghiệm này là quy trình cuối cùng để phóng vệ tinh trinh sát vào tháng 4 năm 2023. KCNA cũng công bố 2 hình ảnh đen trắng, độ phân giải thấp về thủ đô Seoul của Hàn Quốc và thành phố cảng Incheon gần đó, được cho là được chụp trong vụ phóng hôm Chủ nhật. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho biết việc Triều Tiên phát triển thiết bị vệ tinh do thám là để thu thập thông tin theo thời gian thực về hoạt động quân sự của Mỹ và các đồng minh. Thưa quý vị, Nhật Bản đang tăng cường hỗ trợ và đầu tư cho khu vực châu Phi suốt thời gian qua. Trong phát biểu mới đây, Thủ tướng Nhật Bản vừa lên tiếng ủng hộ việc Liên minh châu Phi gia nhập tổ chức G20. Theo hãng tin Reuters, trong bài phát biểu hôm 19 tháng 12, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết Nhật Bản sẽ ủng hộ việc Liên minh châu Phi gia nhập tổ chức G20, diễn đàn của các nền kinh tế lớn nhất thế giới. Thủ tướng Kishida đánh giá sự góp mặt của Liên minh là rất quan trọng, do vai trò ngày càng tăng của các quốc gia châu Phi đối với những vấn đề quốc tế. Trước đó, Thủ tướng Nhật Bản vừa có cuộc hội đàm cùng Tổng thống Erdogan tại Tokyo. Sau cuộc họp, Thủ tướng Kishida xác nhận sẽ xây dựng mối quan hệ đối tác toàn diện hơn nữa với Senegal. Đồng thời, Thủ tướng cũng khẳng định sẽ đẩy mạnh hoạt động đầu tư phát triển của các công ty Nhật Bản tại quốc gia Tây Phi. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, phái bộ của NATO tại Kosovo hôm 18 tháng 12 đã thông báo là họ sẽ tổ chức các cuộc tập trận quân sự chiến thuật trong những ngày tới. Thông báo được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng giữa chính phủ Kosovo và cộng đồng người Serbi. Cụ thể, lực lượng gìn giữ hòa bình ở Kosovo do NATO lãnh đạo KFOR sẽ tiến hành một cuộc tập trận quân sự thường xuyên gần căn cứ ở Novo Selo, theo thông báo của sứ mệnh. Cuộc tập trận nhằm huấn luyện cho các đơn vị KFOR trong việc đảm bảo quyền tự do di chuyển trong tình huống ứng phó với khủng hoảng. Cuộc tập trận sẽ bao gồm một loạt các hoạt động hậu cần và mô phỏng chiến thuật. Theo RT, quyền tự do di chuyển có thể ám chỉ việc dỡ bỏ các chướng ngại vật mà người Serbi ở Kosovo đã dựng lên xung quanh lãnh thổ này hồi đầu tháng, nhằm chống lại sự xâm nhập của lực lượng an ninh Kosovo. Hồi tuần trước, rào chắn được dựng lên sau khi cảnh sát Kosovo bắt giữ một sĩ quan người Serbi, với cáo buộc sĩ quan này tấn công một trong những đội tuần tra của họ. Tức giận với vụ việc, hàng trăm người Serbi đỗ xe tải chắn ngang làm tê liệt giao thông trên tuyến đường qua 2 trạm kiểm soát cửa khẩu giữa Kosovo và Serbi. Hôm 15 tháng 12, Tổng thống Serbi Aleksandar Vučić đã yêu cầu KFOR cho phép nước này triển khai tới 1.000 binh sĩ và sĩ quan cảnh sát Serbi đến Kosovo.
Ông nhấn mạnh động thái phù hợp với nghị quyết 1244 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Được biết, nghị quyết này đã góp phần chấm dứt chiến dịch ném bom của NATO vào Nam Tư Cũ năm 1999, cho phép Belgrade cử nhân viên quân đội và cảnh sát đến Kosovo trong một số tình huống nhất định, kể cả khi cuộc sống bình thường và yên bình của người dân ở đó bị đe dọa. Cũng liên quan đến xung đột giữa Kosovo và người Serbia, Reuters ngày 19 tháng 12 báo cáo là hàng chục người theo chủ nghĩa dân tộc cực đoan từ Serbia đã biểu tình tại khu vực biên giới Jarinje, giáp ranh giữa Kosovo và Serbia. Nhóm này cho biết họ đang cố gắng tiến vào Kosovo để tham gia cùng những người Serbia khác chặn đường nhằm thách thức chính phủ ở Pristina. Những người biểu tình ngay lập tức đã phá vỡ hàng rào đầu tiên và tiến về phía cửa khẩu biên giới. Họ hô vang khẩu hiệu chống lại Kosovo và Liên minh quân sự NATO. Theo Reuters, đoàn biểu tình đã được giải tán sau hơn 2 giờ. NATO hiện có hơn 3.000 binh sĩ gìn giữ hòa bình ở Kosovo. Liên minh quân sự đã tăng cường hiện diện tại cửa khẩu biên giới Jarinje vì lý do an ninh. Điều này là do các nhóm tội phạm có thể len lỏi vào dòng người biểu tình, theo một tuyên bố của NATO cung cấp cho Reuters. Kosovo với diện tích khoảng 10.800 km2 là vùng lãnh thổ ly khai, nằm ở phía tây nam Serbia. Kosovo tuyên bố độc lập năm 2008, song Serbia không công nhận và tuyên bố chủ quyền với khu vực này. Kosovo có 1,8 triệu dân, chủ yếu là người gốc Albania. Trong khi đó cũng có khoảng 120.000 người Serbia sống tại khu vực. Một quan chức Sri Lanka hôm 19 tháng 12 cho biết, Hải quân nước này đã giải cứu 104 người Rohingya ngoài khơi bờ biển phía bắc của đảo Ấn Độ Dương. Diễn biến xảy ra khi các thành viên cộng đồng thiểu số Hồi giáo tìm cách thoát khỏi Myanmar và chịu cảnh sống chật vật trong các trại tị nạn ở Bangladesh. Hàng năm, nhiều người Rohingya vẫn cố tìm đến các nước Đông Nam Á như Malaysia và Indonesia trên những con thuyền o bẹp. Số người di cư đặc biệt tăng lên giữa lúc điều kiện sống xuống cấp ở các trại tị nạn và sau cuộc chính biến ở Myanmar vào năm ngoái. Theo Reuters, con thuyền được phát hiện khi nó cách bờ 6,5 km. Sri Lanka sau đó triển khai một chiến dịch tìm kiếm cứu nạn để kéo con tàu về bến cảng phía Bắc vào đêm Chủ nhật 18 tháng 12. Hải quân Sri Lanka cho biết có 104 công dân Myanmar được tìm thấy trên chiếc thuyền đánh cá nhỏ. Trên đường đến Indonesia, con thuyền gặp sự cố động cơ trong vùng Biển Đông. Theo người phát ngôn của Hải quân, 39 phụ nữ, 23 trẻ vị thành niên nằm trong số những người được giải cứu. Ngoài ra còn có một cụ ông 80 tuổi, một bà mẹ và 2 con được đưa vào bệnh viện vì bị ốm nhẹ. Một quan chức Iran hôm 18 tháng 12 thông báo là nước này sẽ đưa 2 vệ tinh nội địa vào quỹ đạo trước mùa xuân năm 2023. Đó là vệ tinh Nahid-1 và Nahid-2, hãng tin Sputnik cho hay. Bộ trưởng Công nghệ Thông tin và Truyền thông Iran Issa Jarepur cho biết, vào cuối năm nay ít nhất 2 vệ tinh sẽ được phóng lên vũ trụ. Ngoài ra còn có một số vệ tinh khác đang được chuẩn bị. Hy vọng trước cuối năm nay chúng sẽ được phóng vào vũ trụ. Cả hai đều là vệ tinh sản xuất nội địa. Vệ tinh Nahid-2 có thiết bị viễn thông cũng như là động cơ để cơ động trên quỹ đạo. Nahid-2 được coi là bước tiến quan trọng trong quá trình sản xuất tàu vũ trụ của Iran, theo Sputnik. Một thông tin liên quan đến vấn đề năng lượng, theo đài CCTV, dự án sưởi ấm công nghiệp năng lượng hạt nhân đầu tiên của Trung Quốc đã hoàn thành và đi vào hoạt động hôm 15 tháng 12 tại huyện Haiyan, thành phố Gia Hưng, phía đông tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc. Việc sử dụng năng lượng hạt nhân để sưởi ấm công nghiệp không chỉ thúc đẩy giảm phát thải và tiêu thụ, mà còn giảm chi phí và tăng hiệu quả cho doanh nghiệp. Dự án sử dụng nhiệt được tạo ra từ nhà máy điện hạt nhân Qinshan, nhà máy điện hạt nhân lớn nhất của Trung Quốc. Nhiệt được truyền tới người sử dụng thông qua các lớp mạng ống sưởi biệt lập, cung cấp nhiệt an toàn, tin cậy và ổn định. Dự án hệ thống sưởi công nghiệp của chúng tôi có thể đảm bảo cung cấp nhiệt liên tục. Trong khi đó, hệ thống sưởi công nghiệp hàng năm tạo ra khoảng 288.000 gigajoule, tương đương với việc tiết kiệm khoảng 10.000 tấn than tiêu chuẩn và giảm khoảng 24.000 tấn khí thải CO2. Phó Tổng Giám đốc Công ty Điện hạt nhân Qinshan, Sang Chinye cho biết, việc sử dụng năng lượng hạt nhân để sưởi ấm công nghiệp không chỉ thúc đẩy giảm phát thải và tiêu thụ, mà còn giảm chi phí và tăng hiệu quả cho doanh nghiệp. Một nhà sản xuất pin ở khu công nghiệp Tần Sơn từng sưởi ấm thiết bị của mình bằng cách đốt hơi nước từ khí đốt tự nhiên. Tuy nhiên, với việc sử dụng năng lượng hạt nhân, doanh nghiệp có thể tiết kiệm được khoảng 2,5 triệu nhân dân tệ, khoảng 358.515 đô la Mỹ chi phí. Một nhóm hoạt động môi trường của Libya đã bắt đầu chiến dịch trồng 100 cây xanh trong khu bảo tồn thiên nhiên Al-Safin, nằm ở thành phố Masantala, phía tây bắc nước này. Nơi đây vốn chịu tình trạng hạn hán và biến đổi khí hậu đe dọa.
Theo Reuters, sáng kiến chiến dịch tái trồng rừng của Libya hàng năm đều tổ chức sự kiện trồng rừng vào tháng 12. Mỗi năm sẽ là một khu vực khác nhau trên cả nước. Tổ chức nhắm mục tiêu vào khu vực miền núi Masantala vào năm nay. Basia Abrika, thành viên của Tổ chức Môi trường và Khí hậu Libya cho biết, chúng tôi đã quan sát thấy tình trạng biến đổi khí hậu gây ra tác động ngày càng mạnh mẽ trong những năm gần đây. Theo các tình nguyện viên, cây cối và độ che phủ xanh đã suy giảm trong những năm gần đây ở khu bảo tồn thiên nhiên Al-Shafin do thiếu nước. Hàng năm, các nhà hoạt động môi trường đều dành thời gian để trồng một số loại cây với hy vọng vừa bảo tồn thiên nhiên và vừa phục hồi độ phủ xanh khu vực. Đáng chú ý, các gia đình và học sinh cũng đều tham gia chiến dịch này. Samiha Al-Sabrak, một tình nguyện viên, chia sẻ với Reuters, chúng tôi phát hiện ra rằng một số cây được trồng trong những năm qua sắp chết vì thiếu nước, nhưng với một số phương pháp tưới thay thế, chúng ta có thể cứu chúng càng sớm càng tốt. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.